Cà chua là loại quả quen thuộc, có rất nhiều công dụng tốt đối với cơ thể nên thường được sử dụng làm nguyên liệu cho các bữa ăn trong gia đình hoặc làm nước ép. Hiện nay cà chua có rất nhiều loại giống khác nhau, tùy thuộc sở thích và nhu cầu sử dụng mà bạn chọn cho mình giống cây phù hợp. Có thể kể đến các loại như cà chua bi, cà chua cherry, cà chua khía, cà chua đen. Tuy nhiên, nếu bạn là người mới tập tành làm vườn và chưa có nhiều kinh nghiệm trồng cà chua thì Matt Garden khuyên bạn nên chọn những giống cà chua dễ trồng như cà chua chịu nhiệt quả to Samovi. Giống cà chua này có khả năng kháng một số loại bệnh phổ biến, thường gặp trên cây cà chua như bệnh xoắn lá, héo xanh, sương mai. Những loại bệnh này nếu như bạn chưa có kinh nghiệm trồng cà chua thì rất khó để xử lý. Nhưng bạn đừng quá lo lắng, trong video này Matt sẽ mách bạn kỹ thuật trồng cà chua trong chậu tại nhà không quá khó, chỉ với một chút kiên trì và làm theo các bước hướng dẫn là bạn đã có thể tự trồng cà chua cho cả nhà. Vì cà chua có bộ rễ chùm lớn và có khả năng sinh trưởng mạnh mẽ nên sẽ cần trồng trong chậu to. Thông thường, thùng xốp loại to sẽ được nhiều người sử dụng khi trồng tại nhà vì thùng có đủ không gian và có thể dễ dàng khoét lỗ thoát nước. Nếu không có thùng xốp thì bạn có thể dùng các chậu lớn, khay nhựa khác, miễn là có lỗ để cây thoát nước. Cà chua có thể trồng được trên nhiều nền đất khác nhau, nhưng để có được thành quả tốt nhất thì bạn nên trồng trên loại đất hữu cơ, đầy đủ chất dinh dưỡng. Bạn có thể mua đất trộn sắn hoặc tự phối trộn đất trồng cà chua theo công thức sau: 50% đất thịt nhẹ, phân hữu cơ hoai mục hoặc phân chuồng, 30% trấu hoặc xơ dừa đã xử lý, 20% hạt giống cà chua. Trước khi đem gieo thì nên xử lý trước bằng cách ngâm nước ấm 2 sôi 3 lạnh khoảng 6 đến 8 tiếng để kích thích hạt nảy mầm tốt hơn. Kỹ hơn thì sau khi ngâm bạn vớt hạt ra, ủ vào khăn ẩm cho hạt nảy mầm rồi đem gieo vào khay ươm. Cây giống cà chua sau khi ươm được 10 đến 15 ngày, khi cây xuất hiện lá thật thì có thể đem trồng ra chậu được. Khoét những lỗ nhỏ trong chậu rồi đặt cây cà chua xuống, độ sâu khoảng 1/2 thân cây rồi dừng lại. Tưới nước cho ẩm đất và đưa chậu ra nắng dần dần cho cây quen trước. Sau đó khoảng 1 tháng thì cho cây tắm nắng trực tiếp từ 6 đến 8 tiếng một ngày. Thân cây cà chua yếu, dễ bị đổ cho nên bạn phải làm giàn cho cây, thông thường là khoảng từ 1,5 đến 2 tháng sau khi trồng, trước thời điểm cây ra hoa. Bạn có thể sử dụng các cọc tre, thanh gỗ, sắt, nhựa để làm giá đỡ. Cố định các cọc lại với chậu, lưu ý để cọc ở những vị trí không làm ảnh hưởng đến sự phát triển của cây, sau đó dùng dây buộc thân cây vào các cọc là hoàn tất. Tùy loại giống cà chua mà bạn chọn cho ra loại quả to hay nhỏ, ảnh hưởng đến thân cây thì bạn nên chọn các kích thước và chất liệu chọc phù hợp. Khi cây đến tới giai đoạn ra hoa thì bạn phải bổ sung một lượng chất dinh dưỡng cho cây thông qua phân bón. Trong giai đoạn này nên sử dụng loại phân hữu cơ như phân trùng quế, phân cá, phân gà, phân bò đã xử lý để cung cấp chất dinh dưỡng, kích thích sự phát triển của quả. Hoặc để tiết kiệm hơn bạn có thể tận dụng các loại phân hữu cơ nhà bếp có sẵn. Cây sẽ xuất hiện những quả cà chua bé bé sau khoảng 2 tháng kể từ ngày bắt đầu trồng. Quả sẽ có màu xanh nhạt và độ đậm của màu sắc cũng sẽ tăng theo từ xanh đến đỏ khi lớn dần lên. Cà chua chín đỏ là thời điểm thích hợp nhất để bạn thu hoạch, vì nó đang chứa nhiều vitamin C và lượng đường phù hợp nhất. Khi thu hoạch bạn dùng kéo dắt hoặc dùng dao tỉa nhẹ những quả chín, không làm ảnh hưởng đến phần còn lại của cây. Hy vọng với cách trồng cà chua đơn giản này, bạn sẽ có được một dàn cà chua sai trĩu quả. Matt Garden chúc các bạn thành công!